Đôi mắt của ta đặc biệt sao? Catherine nhìn vào gương phản chiếu hình ảnh của cô lúc này, với vẻ ngoài không khác gì một người bình thường. Trang phục và những vật dụng cần thiết mà Wayo đã chuẩn bị giúp cô hòa lẫn với mọi người một cách dễ dàng mà không gây chú ý, nhưng dù vậy, cảnh sát vẫn dặn cô không được ra ngoài và phải đảm bảo an toàn tối đa, không nên nóng vội hay hành động liều lĩnh dẫn đến thất bại trước kẻ phản bội. Nếu vậy, liệu Phụ Hoàng có nhận ra con không? Đây là một câu hỏi mà không có câu trả lời ngay lúc này. Nhưng Catherine hy vọng rằng cha cô sẽ có thể phân biệt cô giống như Wayo, người chỉ mới gặp cô không lâu. Cô tự tin rằng cha cô sẽ nhận ra những khác biệt nhỏ. Vấn đề quan trọng hiện tại là làm sao cô có thể trở về Madeleine một cách bí mật mà không để kẻ phản bội phát hiện. Trở về nhanh nhất có thể dường như là giải pháp tốt, nhưng Wayo đã nói rằng điều này rất khó trong tình huống hiện tại, khi cô trở thành người vô danh ở Madeleine và không có quốc tịch ở Thái Lan. Điều cô có thể làm bây giờ chỉ là chờ đợi cơ hội thích hợp, vì có thể chỉ có một cơ hội duy nhất và không được để xảy ra sai sót. Cô có thể không may mắn sống sót lần nữa, không chỉ vì cô là người thừa kế số 1, mà còn vì mạng sống của những người vô tội như Wayo, một cảnh sát tốt, cũng liên quan đến câu chuyện này. Tiếng gõ cửa nhẹ nhàng và tiếng gọi tên làm Catherine thoát khỏi những suy nghĩ rối rắm và nghiêm túc trong việc tìm cách giải quyết mọi chuyện đã xảy ra với cô. Cô quay lại chú ý đến người đang làm phiền cô vào ban đêm. Cô ngủ chưa, Blue? Cô có nghe thấy không? Nếu là tình huống bình thường, cô có thể đã trách Wayo rằng cô không thích bị làm phiền trong giờ nghỉ ngơi hay bị quấy rầy vào ban đêm khi cô cần thời gian riêng tư. Nhưng hiện tại, cô phải dựa vào Wayo và tuân theo cận vệ tạm thời của cô để đảm bảo an toàn. Catherine buộc phải bỏ qua thói quen của mình và trả lời. Wayo có việc gì cần nói với ta? Tôi được gọi gấp và phải quay lại khách sạn ngay. Wayo đi làm nhiệm vụ đi. Ta sẽ chờ ở đây. Công chúa giả Catherine đã thay đổi lịch trình để rời Thái Lan vào sáng nay. Nhưng theo lịch trình ban đầu của ta là 3 ngày nữa, trước khi ta đến Nhật Bản. Vâng, ban đầu là vậy. Tôi cũng không chắc tại sao lại có sự thay đổi, nhưng tôi nghĩ đó có thể là điều tốt hơn cho Blue. Nếu người của Madeleine dưới quyền công chúa giả rời Thái Lan, tình hình của Blue sẽ có nhiều cơ hội hơn. Ta cũng hy vọng vậy. Wayo nhìn người có gương mặt xinh đẹp nói với giọng đầy nản lòng về số phận tồi tệ mà cô phải trải qua. Wayo cũng cảm thông khi công chúa Catherine cao quý phải sống cuộc sống của người thường, vì bị kẻ phản bội chiếm đoạt quyền lực và ngai vàng. Tôi sẽ cố gắng trở lại đây vào sáng mai. Ta hiểu rồi. Hãy cẩn thận. Blue cũng vậy, không được đi đâu và chờ tôi quay lại. Ta đã hứa rồi. Hay Wayo không tin ta? Chỉ là tôi sợ Blue sẽ thay đổi ý định và bỏ đi. Bằng danh dự của công chúa, nếu đã nói ta sẽ giữ lời. Dù đã bị tước đoạt danh dự, nhưng lòng kiêu hãnh vẫn tồn tại trong dòng máu thật sự của cha cô. Do đó, cô luôn giữ lời và trung thành với lời hứa của mình. Phải thật. Từ phải thật dùng cho nam, còn bẩm mới dùng cho nữ. Tôi chỉ nghĩ rằng từ phải thật hợp với tình huống này hơn. Ta không hiểu. Người trung úy tài ba mỉm cười khi thấy công chúa Catherine trông thư giãn hơn nhờ vào nỗ lực của cô để làm dịu không khí căng thẳng. Sau khi cô giả vờ đứng thẳng và giơ tay lên chào theo kiểu cận vệ của Madeleine, cô bị công chúa dạy lại về từ ngữ sử dụng cho nam và nữ một cách nghiêm túc. Dù biết điều gì đúng hay sai, tại sao lại chọn cách sai? Có những lúc cảm xúc vượt trên cả sự đúng đắn. Giải thích cho ta nghe được không? Tạm thời để đó đi, Blue. Tôi sẽ quay lại an toàn. Alo, Bim. Chuyện gì vậy, Lom? Sao gọi vào giờ này? Bim giữ trật tự đi, tôi đang xa, có thể đến trễ một chút. Trật tự gì chứ? Bây giờ Bim không được gọi đến khách sạn sao? Công chúa Catherine đã thay đổi lịch trình để đi Nhật sáng nay. Không, Lom. Nhóm mình không ai nhận thông báo. Anh gọi cho Lom mà. Alo, Lom có nghe không? Lom. Đó là một cái bẫy. Wayo thốt lên bực bội khi nhận ra cô đã rơi vào cái bẫy dù đã kịp tỉnh táo. Cô không biết liệu có kịp quay lại để bảo vệ công chúa Catherine thật đang ở trong căn nhà an toàn không, vì cô nhận cuộc gọi trực tiếp từ chỉ huy của sở cảnh sát nơi cô làm việc. Cô không nghĩ rằng chỉ huy của mình lại liên quan đến người của Madeleine. Chiếc xe được quay đầu nhanh chóng và tăng tốc,
chỉ báo tốc độ tăng lên cùng với sự lo lắng của cô, hướng đến căn nhà an toàn nơi cô vừa rời đi không xa, nơi có người quan trọng mà cô đã hứa bảo vệ bằng cả mạng sống đang chờ sự giúp đỡ. Blue, chờ tôi nhé. Từ tín hiệu di động cuối cùng, cảnh sát đó chắc đã giấu công chúa ở đây. Đường đã thoáng, dọn dẹp nhanh lên. Vâng, sếp. Nếu để Henry biết rằng công chúa của đất nước hắn vẫn còn sống, chúng ta sẽ bị hắn giết hết vì đã làm hỏng nhiệm vụ. Tên trùm ra lệnh nghiêm khắc với thuộc hạ sau khi nhận được một số tiền lớn từ người của Madeline. Nhưng việc để công chúa Catherine trốn thoát đêm đó khiến hắn không thể kéo dài thời gian để trốn và che giấu được lâu hơn, vì phía đó đang yêu cầu bằng chứng rằng công chúa thật đã chết và bắt đầu nghi ngờ khi thấy mọi thứ quá chậm trễ. Dù thế nào hôm nay công chúa cũng phải chết để kết thúc mọi chuyện. Hắn ra lệnh qua kẽ răng, rồi ra lệnh cho nhiều tên thuộc hạ tiến vào ngôi nhà một cách lặng lẽ và ngụy trang kỹ càng nhất. Hắn không muốn để công chúa Ranma tìm cách trốn thoát lần nữa. Lần này không có cảnh sát tò mò như Wayo giúp đỡ, mọi thứ sẽ dễ dàng và kết thúc cùng với mạng sống của công chúa thật. Catherine mở mặt trong bóng tối khi cô chuẩn bị tắt đèn đi ngủ nhưng lại nghe thấy tiếng động lạ từ cửa trước sau khi Wayo vừa rời khỏi nhà. Cô tự hỏi liệu cảnh sát có quay lại vì quên đồ không, nhưng nếu vậy thì lẽ ra cô phải nghe thấy tiếng xe. Bầu không khí hiện tại quá yên tĩnh và đáng sợ. Cô nghe thấy tiếng bước chân nhẹ quanh nhà và dừng trước cửa phòng ngủ, rồi ai đó thử vặn nắm cửa và cố gắng phá cửa khi phát hiện nó bị khóa. Catherine vội đứng dậy, cầm lấy chiếc bình gần nhất làm vũ khí tự vệ và nấp sau tủ quần áo gần cửa. Khi cửa bị phá, cô vẫn có chỗ ẩn nấp và có thể phản kháng, tốt hơn là đứng yên chờ chết. Cánh cửa bị đạp mạnh, phát ra tiếng nổ lớn, rồi đổ sập. Một người đàn ông lạ bước vào, cầm khẩu súng sẵn sàng bắn, đảo mắt tìm kiếm cô trong phòng. Với không gian hạn chế, hắn ta biết cô sẽ sớm bị phát hiện. Công chúa, đừng chơi trò trốn tìm nữa. Ra ngoài đi, dù có kéo dài thời gian, thì công chúa cũng phải chết thôi. Catherine nín thở khi bóng dáng người đàn ông lạ tiến về phía sau tủ nơi cô đang trốn. Cô nâng chiếc bình lên để chuẩn bị tấn công, nhưng người đàn ông bất ngờ ngã xuống trước khi cô kịp hành động, do một viên đạn bắn trúng. Tiếng súng từ khẩu súng có gắn giảm thanh đã được chuẩn bị kỹ để không thu hút thêm kẻ xấu khác. Khi nghe thấy tiếng súng, Wayo, Sweet. Wayo nhìn công chúa Catherine, gật đầu hiểu tình huống nguy cấp và nguy hiểm đến tính mạng trong từng giây tiếp theo. Sau khi ra hiệu im lặng, Catherine rất ngạc nhiên khi thấy Wayo trở lại kịp thời và lẻn vào qua cửa sổ để tránh kẻ xấu đang rình rập ở lối vào trước nhà. Nếu đến chậm hơn một chút, chỉ cần một khoảnh khắc thôi, Wayo có thể đã không giữ được lời hứa và công chúa Madeline có thể đã bị loại bỏ bởi kẻ độc ác rồi. Chúng ta phải chạy ra phía sau. Nhưng có nhiều kẻ xấu. Ta nghe thấy tiếng bước chân khắp nơi. Lúc này, Blue hãy tin tưởng tôi. Ta tin tưởng Wayo. Tôi sẽ không để công chúa gặp nguy hiểm vì đám tội phạm cỏn con này đâu. Trung úy Tài Ba nắm lấy tay công chúa Catherine một cách quyết đoán. Cô không có thời gian nghĩ đến việc phải cư xử thế nào cho đúng với công chúa cao quý trong tình huống nguy cấp giữa sống và chết. Cô giúp công chúa trèo qua cửa sổ trước sau khi kiểm tra đường thoáng, rồi ngay lập tức trèo theo. Nhưng một tên tội phạm khác xuất hiện và phát hiện họ, khiến cô bị giữ lại trước khi kịp qua bên kia. Sếp. Wayo, cẩn thận. Catherine hét lên cảnh báo khi thấy Wayo cố giành lấy súng từ tay tên tội phạm đang định bắn cô từ ngoài cửa sổ, trong khi Wayo chưa kịp trèo qua. Dường như Wayo mất thăng bằng trước tên tội phạm to lớn, Catherine quyết định trèo ngược lại và dùng chiếc bình gần đó đập mạnh vào đầu tên tội phạm đang bóp cổ Wayo từ phía sau khi hắn mất cảnh giác. Ken. Tiếng động từ bên đó. Blue, nhanh lên. Wayo đẩy công chúa Catherine đi trước để chạy thoát thân, trong khi cô bắn chặn kẻ xấu một cách chính xác và hít thở sâu để lấy lại hơi thở vì cô suýt nghẹt thở do bị kẻ xấu bóp cổ mạnh. Nếu công chúa không dũng cảm quyết định giúp đỡ cô, có thể cô đã bị thua thiệt vì tình thế bất lợi. Đoàn. Tiếng súng của kẻ xấu vang lên mà không mất thời gian ngắm bắn, nhằm ngăn chặn không cho con mồi chạy thoát lần thứ hai. Trong khi đó, Wayo cũng bắn trả một cách có mục tiêu, vì biết rằng đạn của mình đang dần cạn kiệt. Sau khi hạ gục 2 kẻ xấu trong phòng và bắn chặn 2 kẻ khác, Wayo ước tính có khoảng 8 kẻ xấu. Dù 4 tên bị thương, vẫn còn đông hơn 2 người họ. Đối đầu trực diện không có lợi,
Vì vậy cần phải tìm cách rút lui để bảo toàn lực lượng hơn là đối đầu và mất thêm. Tôi đã giấu xe máy. Blue từng ngồi xe máy bao giờ chưa? Catherine lắc đầu thay cho câu trả lời. Wayo giúp cô ngồi lên xe máy và đội mũ bảo hiểm, chuẩn bị rời khỏi căn nhà an toàn đã không còn an toàn nữa. Nếu Blue sợ, hãy ôm tôi chặt. Wayo, kẻ xấu vẫn đang đuổi theo chúng ta. Hãy tin tưởng tôi. Blue sẽ an toàn. Catherine nhắm chặt mắt vì tốc độ của xe máy và gió đập vào mặt. Tốc độ quá nhanh khiến cô không thể ước lượng, nhưng nỗi sợ của cô đã giảm bớt khi cô vẫn ôm chặt eo Wayo như một điểm tựa và tin tưởng rằng Wayo sẽ bảo vệ cô an toàn như đã hứa. Bây giờ căn nhà an toàn không còn an toàn nữa. Kẻ xấu lần theo dấu vết rất nhanh. Xin lỗi, lần này tôi sai rồi. Không nghĩ rằng sếp của tôi lại liên quan đến chuyện này, tôi suýt rơi vào bẫy. Không phải lỗi của Wayo đâu. Chúng ta không biết ai là đồng bọn của Grace. Trong tình huống hiện tại, những người xung quanh có thể trở thành kẻ thù bất cứ lúc nào. Trách Wayo vì rơi vào bẫy cũng không đúng. Hơn nữa, Wayo đã mạo hiểm tính mạng và gặp rắc rối vì giúp cô lần thứ hai. Nhưng tôi đã hứa với cô rồi. Nếu hôm nay Blue gặp chuyện gì, tôi không thể tha thứ cho bản thân. Nhưng ta an toàn. Ta sống sót thêm một lần nữa nhờ Wayo giúp đỡ. Nhưng mà, ta cảm ơn. Lần này Catherine ngắt lời vì không muốn người kia suy nghĩ quá nhiều về những việc xảy ra ngoài tầm kiểm soát. Không ai muốn xảy ra chuyện xấu, và theo quan điểm của cô, Wayo đã làm hết sức có thể. Với cả chục kẻ xấu tấn công một mình cô chắc chắn không thể tự mình sống sót. Tôi cũng cảm ơn Blue. Vì điều gì chứ? Ta chưa làm gì cho Wayo cả. Vì Blue đã cứu mạng tôi. Lúc đó tôi suýt chết. Nếu không có Blue giúp đỡ, tôi chắc đã về với tổ tiên rồi. Về với tổ tiên sao được? Wayo vừa nói rằng kẻ xấu biết nơi chúng ta ở. Ồ, không phải về với tổ tiên theo cách đó. Thôi nào, vậy là Blue đã giỏi tiếng Thái rồi. Wayo bật cười thoải mái và dễ thương trước sự nhầm lẫn của công chúa Catherine, người không hiểu câu nói đùa của cô. Nhưng người từ nước khác, ngôn ngữ khác, lại còn khác giai cấp, chỉ cần có thể hiểu và giao tiếp bằng tiếng Thái đã là rất giỏi rồi. Cô vẫn chưa biết một từ nào trong tiếng Madeline. Nhưng ta muốn biết. Nó khá vô nghĩa mà. Ta muốn học. Về với tổ tiên có nghĩa là chết. Vậy ta không cho phép Wayo về với tổ tiên. Wayo phải về nhà mới. Về nhà mới là gì? Trong tiếng Thái không có từ này, Blue. Có nghĩa là chúng tôi không cho phép Wayo chết. Không cho phép viên cảnh sát tốt bụng đã giúp đỡ và bảo vệ mình phải hy sinh mạng sống để đảm bảo an toàn cho cô. Nếu sống sót thì phải cùng sống sót, hoặc nếu có ai phải hy sinh, cô sẽ không ích kỷ để Wayo hy sinh mạng sống của mình để cứu mình. Chấp hành lệnh, thưa công chúa. Ta đã bảo là dùng từ bẩm. Vậy ghép lại thành thưa bẩm. Ta mệt mỏi với Wayo quá. Vì chuyện này liên quan đến Madeline, mà cô, với tư cách là người thừa kế đầu tiên, phải tự chịu trách nhiệm. Lom, chuyện gì đã xảy ra? Perrin, chuyện dài lắm. Để Lom giải thích cho nghe. Chị sợ hết hồn khi Lom gọi bảo cử người đón, còn bảo chị trả lời với Atit rằng Lom không liên lạc. Chị đã giao cho Nam và Phai. Lom đi cùng ai vậy? Blue, người mà em đang bảo vệ và giúp đỡ. Wayo giới thiệu khách quan trọng của trang trại để chị gái làm quen. Vì có lẽ họ phải ẩn náu ở Chiang Rai một thời gian trước khi tìm cách giải quyết vấn đề. Nhưng Wayo dự định chỉ làm phiền vài ngày thôi, không muốn chị Kasama và chị Thippafa gặp rắc rối vì vấn đề này liên quan đến hai quốc gia và đặt cược rất cao, không muốn ai phải mạo hiểm thêm. Blue, đây là chị Jin, chị của tôi. Chúng tôi rất vui được gặp chị Jin. Hoan nghênh. Mời vào trong. Catherine nhìn Kasama hay Jin, người mà Wayo đã kể khi họ đến một trang trại ở miền Bắc Thái Lan. Trang trại ở Chiang Rai của họ hàng của Wayo, mà Wayo nói là nơi an toàn nhất để ẩn náu trước khi kẻ xấu lần ra. Họ sẽ dùng thời gian này để lập kế hoạch tiếp theo. Chị Jin, Lâm đến rồi à? Rose vừa sắp xếp phòng xong. Rose, đây là Blue, người mà Lâm nói sẽ giới thiệu.
Ta rất vui được gặp Rose. Chào chào. Rose, em sao vậy? Đây là công chúa Catherine Blue Delena của nước Madeline. Em nhớ rõ lắm. Người mà em thấy trên tin tức về hoàng gia khi đến thăm Thái Lan. Em còn khen với chị Dinh rằng cô ấy rất uy nghiêm. Bình tĩnh nào, Rose. Nếu Blue là công chúa thì sao cô ấy có thể ở nhà với Lom được? Có thể em nhận nhầm người hoặc họ giống nhau thôi. Ta rất vui vì Rose nhận ra ta. Cảm ơn nhiều. Ít nhất ngoài Wayo, còn có Rose nhận ra Catherine là ai. Catherine cảm ơn với giọng vui vẻ vì ít nhất cô vẫn có ai đó nhận ra mình, dù đã bị một người phụ nữ bí ẩn do Grace sắp đặt giả mạo. Lâm, chuyện gì vậy? Chị Dinh, em đã nói chuyện này dài lắm rồi mà. Chị Dinh, nhanh cúi chào công chúa đi. Đứng nói chuyện ngang hàng thế này, lỡ công chúa nghĩ chúng ta xúc phạm thì sao? Thần xin cúi chào. Wayo bật cười vì sự nhộn nhịp nhỏ từ sự hào hứng của chị dâu trước khi chị Dinh bị lôi kéo theo. Wayo chỉ biết đứng cười và nhìn công chúa Catherine thật nhanh chóng ngăn Rose dùng thêm nhiều từ ngữ hoàng gia. Nếu Lom không xác nhận từ miệng mình hoặc không đưa Blue ngồi trước mặt, em sẽ không bao giờ tin rằng chuyện nghiêm trọng như thế này có thể xảy ra. Vâng, chị cũng nghĩ rằng nó rất khó tin và là một chuyện lớn. Việc này chắc quá sức của Lom để tự mình giải quyết. Ít nhất nên nhờ sự giúp đỡ từ Watit. Cha như thế nào chị Dinh biết rồi. Dù Lom nói, cha cũng không tin. Có khi cha còn giao Blue cho người của Madeline tự giải quyết vì nghĩ rằng việc này không liên quan đến nước ta. Chuyện này khó mà nói, Lom. Khó để thuyết phục người khác tin rằng công chúa thật bị thay thế. Đúng vậy. Khi công chúa giả vẫn xuất hiện mỗi ngày, có người của Madeline và Thái Lan bảo vệ, khó mà tiếp cận. Vậy Blue làm thế nào để vạch trần rằng mình là công chúa thật? Rose không thấy lối thoát cho việc này. Wayo đồng ý với ý kiến của chị gái và chị dâu rằng những gì họ nói và khuyên đều có lý. Nhưng hiện tại chưa có giải pháp tốt cho vấn đề này, cần phải từ từ lập kế hoạch và tìm cách giải quyết. Một điều cô chắc chắn là không thể bỏ mặc và để công chúa Catherine đối mặt với số phận tồi tệ một mình. Lom không biết lối thoát cho việc này, nhưng hiện giờ biết rằng phải bảo vệ cô ấy. Nếu thế giới này quá tàn nhẫn với công chúa kế vị, cô chỉ muốn là một người dân tốt bụng với Blue trong những ngày tồi tệ. Blue, ra ngoài đi dạo ở quanh đây à? Ta không nghĩ ở đây lại có hoa iris. Cô thích hoa iris à? Cô có thể hái vài bông, Rose sẽ không phiền đâu. Không sao, chỉ nhìn thôi đã làm ta nhớ nhà. Catherine chạm nhẹ vào cánh hoa, lòng tràn ngập nỗi nhớ Madeline, quê hương mà cô đã đi xa. Sự nhớ nhà càng lớn hơn khi cô không biết số phận mình sẽ ra sao, và khi nào mới có thể quay về nơi cô gọi là nhà. Ở Madeline, trong cung điện của cô có trồng hoa iris không? Iris là loài hoa biểu tượng của ta. Cha nói rằng ta yêu hoa iris từ khi còn nhỏ, nên Ngài đã ra lệnh cho người trồng nhiều hoa iris xung quanh nơi ở của ta. Tại sao hoa iris lại là biểu tượng của cô? Hoa iris có ý nghĩa gì? Iris là loài hoa mạnh mẽ, bền bỉ và duyên dáng, giống như đôi mắt của thiên đàng. Hiểu rồi, tại sao cha cô lại chọn hoa iris làm biểu tượng cho cô? Nhưng nếu ta không thể sửa chữa mọi thứ hoặc để những điều tồi tệ trở nên không thể khắc phục, công chúa giả đó sẽ làm cha thất vọng về ta. Mạnh mẽ, bền bỉ và duyên dáng. Vì cô có 3 phẩm chất đó nên chắc chắn cô sẽ đánh bại được những kẻ phản bội. Dù ta có mạnh mẽ và bền bỉ, nhưng làm sao ta có thể trở lại duyên dáng như trước? Tại sao cô nghĩ là không thể? Ta trở thành công chúa không có vương miện. Chỉ là một chiếc vương miện thôi mà. Cái cũ bị đánh cắp, thì tìm một cái mới tạm thay thế. Ta sẽ tìm ở đâu? Từ nơi này, cho phép nhé, Blue. Wayo xin phép trước khi đặt một chiếc vương miện hoa lên đầu Catherine. Cô đã nhờ chị dâu Rose làm chiếc vương miện hoa vì Rose thích làm đồ thủ công sáng tạo và trang trí hoa đẹp. Trong lúc đi tìm công chúa Catherine trong vườn hoa, cô đã nhờ fan hâm mộ của công chúa là một chiếc vương miện hoa đẹp. Trong lúc trò chuyện, Wayo đã giấu chiếc vương miện sau lưng nên Catherine không nhận ra. Dù chiếc vương miện hoa không thể thay thế vương miện hoàng gia, nhưng là công chúa thì ở đâu trong mắt tôi, cô vẫn là công chúa. Và Blue vẫn luôn duyên dáng.